Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của thần ấm Phương Tọa, trong khi Long Hạo Thần bị hai ma thần truy sát gặp nguy hiểm, Hạo Nguyệt đã bùng nổ ra sức mạnh của mình. Có thể nói, so về cấp bậc, nó còn kém hai tên ma thần kia rất nhiều, nhưng tại thời khắc nó thực sự nổi giận, hai tên kia đã vì uy áp của nó mà quỳ xuống trong run sợ. Ở thời điểm hiện tại, Hạo Nguyệt mới chỉ có 3 cái đầu, nhưng nhìn cái cách 6 con mắt của nó thì uy xuống hai cường giả đỉnh cấp 8 và cấp 9 kia, chẳng khác gì bậc đế vương đang ở trên cao nhìn xuống một con kiến cả. Đó cũng mới chỉ là một phần thực lực khi Hạo Nguyệt sở hữu tam đầu mà thôi. Vậy đến khi nó chân chính mọc ra 9 cái đầu thì sao? Sức mạnh của Hạo Nguyệt sẽ đạt đến trình độ nào? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Trước hết, Hạo Nguyệt chỉ là cái tên thân thuộc Long Hạo Thần đặt cho nó mà thôi. Tên thật của nó qua các thời đại khác nhau thì có nhiều cách gọi. Austin Griffin, áo tư đinh cách lý, thần hủy diệt 9 đầu kỳ Mỹ Lạc hay thần tiên Chu đều là danh xưng người đời đặt cho nó. Bí ẩn thân thế của Hạo Nguyệt chính là mặt tối của sáng thế thần, hay nói cách khác là song sinh với sáng thế thần không phải ai cũng biết. Đừng thấy ma thần hoàng nắm giữ sức mạnh đỉnh cao trên đại lục đã là cường đại, so với thần hủy diệt, dù cho 72 trụ ma thần có hợp lực cùng với toàn bộ nhân loại cũng không phải là đối thủ của nó. Nhiều người sẽ thắc mắc, chẳng phải lúc chuyển sinh tới thế giới này, nó đã được huyết mạch quang minh của Long Hạo Thần tẩy đi thuộc tính hắc ám của nó rồi hay sao? Thực chất, căn nguyên của nó không phải hắc ám mà là hủy diệt, danh hiệu thần tiên Chu có nghĩa là trời phạt, là kẻ phá hư tất cả thế giới. Một khi nó hoàn toàn thức tỉnh thì hầu như không có lực lượng gì có thể ngăn cản được nó. Và thật vậy, nếu như bình thường, nó vẫn sẽ là Hạo Nguyệt, là đồng bạn của Long Hạo Thần. Trước khi nó thức tỉnh thì thân thể có 8 ý niệm, mỗi cái đầu là một ý niệm. Khi đã thức tỉnh rồi thì tất cả ý niệm sẽ hợp thành một do cái đầu thứ 9 toàn diện khống chế. Vậy nên, cái đầu thứ 9 của nó gọi là đầu hủy diệt, cũng gọi là đầu trời phạt. Lúc đó, nó mới là thần tiên Chu chân chính. Khi tiên Chu Thần hoàn toàn hiện thân, 16 con mắt trước đó cũng sẽ vì nó mà mất đi sắc màu vốn có, chỉ còn lại là màu xám tràn ngập hủy diệt và điên cuồng. Trong trận chiến cuối cùng giữa nhân loại và ma tộc, cái đầu thứ 9 của thần tiên Chu đã thực sự mọc ra, và chính tại thời điểm này, thời kỳ hắc ám 6.000 năm của nhân loại đã bước sang một trang khác. Bởi vì thần hủy diệt đã giáng lâm, nhân loại và ma tộc phải hợp lực với nhau mới có một tia hy vọng sống sót, bằng không tất cả sẽ hoàn toàn diệt vong. Lúc đó, ma thần hoàng đã nói cho Long Hạo Thần biết, trên đời này đã không còn lực lượng gì chiến thắng được Austin Griffin. Coi như là tái hiện lại thập địa cửu thiên diệt thần đại trận năm đó, dưới tình huống thiên chu thần, 9 đầu kỳ Mỹ Lạc, Austin Griffin đã có chuẩn bị. Tất cả đều không có khả năng lần nữa đánh bại nó, sơ hở duy nhất của Austin Griffin chính là Long Hạo Thần. Chỉ có huyết khế của Long Hạo Thần mới là hạn chế duy nhất của nó, cũng là cơ hội cuối cùng của toàn bộ sinh linh trên thế giới này. Long Hạo Thần và Austin Griffin có quan hệ huyết khế sinh tử, chỉ có Long Hạo Thần tự sát kết thúc liên hệ huyết khế thì Austin Griffin mới bị hủy diệt. Điều này cũng dễ hiểu vì sao từ khi bắt đầu trận chiến, Long Hạo Thần dốc sức công kích Austin Griffin, nó lại không hề tổn thương hắn. Không phải Austin Griffin nhân từ, mà bởi vì huyết khế khiến nó căn bản không dám tổn thương Long Hạo Thần. Có thể nói, Long Hạo Thần là nhược điểm duy nhất của thần Thiên Chu. Lúc đó, Austin Griffin bị kiềm chế trong thập địa cửu thiên diệt thần đại trận, không cách nào nhúng tay, không thể ngăn cản Long Hạo Thần tự sát. Trong đại trận tập trung uy lực hơn 60 trụ ma thần, năm đó từng giam cầm Austin Griffin, cho dù bây giờ nó tàn khuyết, không có khả năng tái hiện huy hoàng khi có đủ 72 trụ ma thần như trước kia, nhưng ít ra nó có đủ năng lực giam cầm Austin Griffin trong thời gian nhất định. Mà khi đó Long Hạo Thần cũng phải đưa ra quyết định, hắn phải đi rồi, mặc kệ có bao nhiêu thứ không thể cam tâm, vì tất cả sinh linh trên thế giới này, đây là lựa chọn duy nhất của hắn. Ánh tím chớp động, lực lượng cường đại của lực hủy diệt bên trong cơ thể Long Hạo Thần dốc hết sức thúc đẩy vào tử kiếm, chỉ cần đâm vào đỉnh đầu hắn. Coi như là tử linh thánh pháp thần, phong linh thiên tai, y la khắc tư hồi sinh cũng không có khả năng cứu mạng Long Hạo Thần. Ngay tại thời khắc sinh tử này, huyết mạch thuộc về Hạo Nguyệt rốt cuộc cũng bùng nổ. Trong 9 cái đầu Hạo Nguyệt thì Tiểu Quang, Tiểu Hỏa không thể nghi ngờ là thân thiết với Long Hạo Thần nhất. Một là sinh mệnh năm đó Long Hạo Thần cứu, một là hắn dùng lực lượng huyết mạch sinh ra. Giờ phút này, khi Long Hạo Thần dứt khoát không tiếc hy sinh mạng mình. Tiểu Quang, Tiểu Hỏa rốt cuộc thức tỉnh ý thức, chúng nó vì Long Hạo Thần có thể sống sót, không tiếc tất cả công kích cái đầu hủy diệt. Sau đó, nó đã hoàn toàn khống chế được 8 cái đầu của mình, phối hợp cùng nhân loại và ma tộc hủy diệt đi cái đầu thứ 9 của thần Thiên Chu. Như vậy, sức mạnh về cái đầu thứ 9 của Hạo Nguyệt quả thực bá đạo đúng không các bạn? Nếu không có sự cố gắng và phối hợp của tất cả mọi người thì sẽ là một cái kết buồn cho thần ấn Vương Tọa rồi đúng không? Video đến đây là hết. Các bạn có cảm nhận gì sau khi biết được sự thật bí ẩn này? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.